Xin chào tất cả mọi người, mình là Prerna. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Tarot by Prerna. Trong video ngày hôm nay mình sẽ làm về chủ đề đó là chọn tụ bài để dự đoán công việc tháng 10 của bạn sẽ như thế nào. Và để trả về vấn đề này mình sẽ sử dụng 3 bộ bài. Bộ bài đầu tiên đó là bộ bài Mystic Dreamer Tarot. Bộ thứ hai đó là bộ bài Tây 52 lá, nhưng mà mình chỉ sử dụng 32 lá. Bộ bài thứ ba đó là bộ bài Tao Oracle để đưa ra lời khuyên. Và tương ứng với 3 tụ bài đó là 3 hộp bài có màu sắc khác nhau. Tụ bài thứ nhất tương ứng với hộp bài màu xanh lá cây của bộ Smith with Tarot. Tụ thứ hai tương ứng với hộp bài màu hồng, tương ứng với bộ bài The Romance Oracles. Bộ bài thứ ba đó là bộ bài có hộp màu xanh dương của bộ Tarot of the Crystals. Gồm những lá bài Death ở vị trí ngược, lá bài Six of Cups, Three of Cups, Up-Tap, G-Tap, Quizo, lá bài Holding Together, lá bài The Current. Với lá bài Death ở vị trí ngược thể hiện công việc sắp tới của bạn đang có sự hồi sinh trở lại. Trước đây công việc của bạn đã trải qua một khoảng thời gian khá là khó khăn, tưởng chừng như là công việc đóng cửa, hay là bạn làm một cái công việc ở một công ty bạn cảm thấy rất là áp lực và bạn muốn nghỉ việc. Nhưng tương lai công việc của bạn sẽ có sự khởi sắc được thể hiện ở lá bài Six of Cups hay là lá bài Up-Tap. Bạn sẽ được sự hỗ trợ giúp đỡ từ người khác, hoặc bạn sẽ hợp tác với ai đó trong công việc. Có thể người này là người mà bạn quen biết, hoặc là một người có tính cách rất là thẳng thắn. Thực tế họ ưa vật chất hơn là tình cảm, tinh thần. Nếu như bạn hợp tác đầu tư với người khác thì không nên đầu tư quá lớn, tại vì đầu tư quá lớn sẽ không thuận lợi cho bạn. Tháng này có thể bạn sẽ có sự di chuyển, có chuyến công tác và công việc có thành quả, nhưng mà mình nghĩ rằng nó vẫn không được như những gì bản thân bạn mong đợi. Lời khuyên cho các bạn lựa chọn tụ bài thứ nhất với hai lá bài Holding Together ở vị trí lời khuyên cho công việc hiện tại, và lá bài The Current là lời khuyên cho công việc của bạn trong tương lai. Với lá bài Holding Together đại diện cho hiện tại, tương ứng với quẻ phong địa tỷ, khuyên bạn nên hợp tác hay là làm việc theo nhóm thì hiệu quả công việc sẽ tốt hơn. Lá bài The Current ở vị trí tương lai, tương ứng với quẻ hỏa phong đỉnh, khuyên bạn là nên khôn ngoan, sáng suốt, bình tĩnh để đưa ra một cái sự lựa chọn đúng đắn. Chọn tụ bài thứ hai thì gồm những lá bài The Magician ở vị trí ngược, lá bài Ten of Wands, lá bài The Handyman, lá bài Quy Bích, Quy Cơ, 7 tép, Darkening of the Light và Abundance. Nếu bạn lựa chọn tụ bài thứ hai thì công việc của bạn trong tháng 10 sẽ không được như bạn mong đợi. Với lá bài The Magician ở vị trí ngược, nó thể hiện bạn đang bị chi phối bởi rất là nhiều vấn đề và bạn không tập trung trong công việc. Môi trường làm việc của bạn có nhiều cạnh tranh. Và lá bài Ten of Wands nói rằng bạn là một người tham vọng trong công việc. Đôi lúc bạn không tin tưởng người khác nên bạn thường ôm hết công việc hay khối lượng công việc bạn phải giải quyết rất là chồng chất, rất là nhiều. Thành quả trong công việc có, mặc dù bạn phải chịu những cái áp lực, hoặc là bạn cảm thấy quá là mệt mỏi và bạn muốn xin nghỉ việc. Nếu như bạn muốn đầu tư trong thời gian này thì lá bài Handman khuyên bạn nên chờ đợi, không nên nóng vội. Còn nếu bạn nghỉ việc và tìm việc khác thì công việc sẽ chưa có ngay, hoặc là công việc sẽ do người khác giới thiệu cho bạn.
Lời khuyên cho các bạn lựa chọn tụ bài thứ hai cũng tương ứng như tụ bài thứ nhất, gồm có hai lá bài trong bộ Oracle. Thì tụ bài thứ hai có lá bài Darkening of the Light ở vị trí lời khuyên cho công việc ở thời điểm hiện tại, và lá bài Abundance ở vị trí thể hiện lời khuyên cho công việc ở trong tương lai. Lá đầu tiên Darkening of the Night tương ứng với khỏe địa hỏa minh di trong kinh dịch khuyên bạn thời điểm này nếu có đầu tư thì chưa nên, và đây chưa phải là thời điểm thuận lợi, làm việc gì cũng không nên nóng vội, tìm cách thích nghi với thời điểm hiện tại. Lá bài Abundance tương ứng với quẻ lôi hỏa phong trong kinh dịch dự báo trong tương lai công việc của bạn sẽ có sự thuận lợi hơn, gặt hái được thành công hơn, nhưng bạn vẫn nên giữ các mối quan hệ xã hội hay là giữ đúng cái bản chất của mình. Như vậy thì các bạn sẽ được người ta quý trọng và người ta sẽ hỗ trợ bạn nhiều hơn. Nếu bạn lựa chọn tụ bài thứ ba thì công việc trong tháng 10 của bạn sẽ như thế nào? Tụ bài thứ ba gồm các lá bài The Emperor, lá bài The Hermit ở vị trí ngược, lá bài A of Swords ở vị trí ngược, lá bài 8 Xô, Quy, Tép, 7 Bích, lá bài The Attraction of Opposites và lá bài Obstacle. Nếu bạn chọn tụ bài thứ ba thì công việc tháng 10 của bạn đang trong sự kiểm soát và có sự ổn định. Nó được thể hiện ở lá bài The Emperor, hoặc cũng có thể đại diện cho một người sếp, một người thông minh này, một người giỏi này, nguyên tắc này, bạn ngưỡng mộ và bạn muốn đi theo họ. Nhưng cũng đừng như vậy mà chủ quan trong công việc. Bạn có thể gặp những cái bất mãn, những cái cãi cọ trong công việc thể hiện ở lá bài A of Swords hay là lá bài 7 Bích. Nếu bạn đang có ý tưởng mới trong công việc, bạn cảm thấy chưa được khả quan trong thời điểm này, thì lời khuyên đó là bạn nên từ bỏ cái ý tưởng đó, tại vì mất thời gian vào đó cũng không giải quyết được vấn đề gì cả. Với lá bài The Hermit ở vị trí ngược có ý nghĩa nếu như là bạn đang trì hoãn hay là bạn đang chần chừ chưa đưa ra cái quyết định trong công việc ấy, thì cái việc đó nó cũng không có lợi hay là không giúp ích được gì cho bạn trong thời điểm hiện tại này hết. Và nếu bạn muốn đầu tư trong cái thời điểm này thì lời khuyên đó là bạn nên đầu tư ngắn hạn hay là những cái công việc có sự dứt điểm một cách nhanh chóng. Ví dụ như là các bạn kinh doanh theo thời vụ chẳng hạn, Trung thu thì bán bánh trung thu, đèn lồng, Tết Nguyên đán thì bán mứt bánh kẹo. Lời khuyên cho các bạn lựa chọn tụ bài thứ ba với lá số 44 tương ứng với quẻ thiên phong cấu trong kinh dịch ở khuyên bạn thời điểm hiện tại nên cẩn thận người khác dụ dỗ lợi dụng bạn trong công việc, hay là sự cám dỗ từ người khác giới cũng sẽ ảnh hưởng tới công việc hiện tại của bạn. Ở lá bài 39 tương ứng với quẻ thủy sơn kiện khuyên bạn là nên sẵn sàng tâm lý trong công việc. Sẽ có những cái cản trở rất là bất ngờ, khó khăn, nhưng cũng đừng quá lo lắng vì bạn sẽ có quý nhân hỗ trợ giúp đỡ. Với cái châm ngôn nếu bạn sống tốt thì sẽ có người tốt giúp đỡ bạn.